Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Buka Snow Handmade. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc buộc tóc rất là xinh xắn và tiểu thư như thế này đây. Chiếc buộc tóc này các bạn có thể sử dụng nó để diện trong các trang phục, váy đầm của mình, hoặc là có thể bổ sung nó vào bộ sưu tập cho cửa hàng kinh doanh nhỏ của các bạn nha. Và bây giờ chúng ta sẽ vào nội dung chính nha. Len mình sử dụng sẽ là sợi mohair nè và sợi bom bom nha. Kim móc mình sẽ sử dụng kim móc 2.3mm và một cái chung buộc tóc và một tấm bìa. Giờ đầu tiên chúng ta sẽ buộc sợi len vào cái phần buộc tóc cho nó chắc chắn tí xíu. Rồi. Và bây giờ thì chúng ta sẽ kéo sợi len qua. Rồi các bạn sẽ tạo một nút thắt. Tiếp tục ở đây các bạn sẽ móc giúp mình là các cái mũi đơn. Mình sẽ móc các cái mũi đơn xung quanh của dây chun này để làm sao cho nó phủ hết dây chun. Thì các bạn cứ móc đến khi nào mà nó phủ hết dây chun thì thôi nha, thì mình dừng lại. Rồi các bạn sẽ kéo lại cho nó phủ hết cái dây chun này. Với cái buộc tóc này thì mình móc khoảng 75 mũi đơn. Và cuối cùng thì mình sẽ trượt một mũi trượt vào chân của mũi đơn đầu tiên để kết hàng. Tiếp theo các bạn sẽ móc lên 4 bính, 1, 2, 3, 4. Tiếp theo mình sẽ móc một mũi kép 3 vào chân vừa lên bính. Tiếp theo chúng ta sẽ móc 2 mũi kép 3 vào chân tiếp theo. Rồi tiếp đến các bạn sẽ lặp lại. Các bạn sẽ móc 2 mũi kép 3 cùng chung một chân móc và lặp lại cách móc này cho đến cuối hàng. Nghĩa là mỗi chân móc chúng ta sẽ móc 2 mũi kép chung một chân. Rồi các bạn móc ha. Mình sẽ hẹn gặp lại các bạn ở cuối hàng. Và đến đây thì chúng ta móc đến cuối hàng, chúng ta sẽ trượt mũi vào chân của mũi kép đầu tiên. Chúng ta trượt một trượt. Rồi và sau đó chúng ta sẽ lên một bính. Rồi sau khi lên một bính thì chúng ta sẽ kéo sợi len lên và chúng ta sẽ để tấm bìa vào. Rồi như thế này. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ đâm kim vào chân móc thứ hai nè. Xong rồi chúng ta lại lên một bính và tiếp tục kéo sợi len và chúng ta kéo qua tấm bìa. Và chúng ta sẽ lặp lại nè, mình đâm kim vào chân thứ ba nè, xong mình kéo lên, mình lên một bính và mình sẽ kéo sợi len qua. Đó, dễ đúng không? Thì bây giờ chúng ta cũng sẽ lặp lại tương tự, lên một bính nè, rồi kéo nó qua.
lên một bính, kéo qua. Đó. Thì các bạn sẽ lặp lại cho đến hết cái buộc tóc nha. Rồi sau đó mình sẽ hướng dẫn các bạn tiếp nhé. Rồi sau khi các bạn móc được một đoạn rồi, nếu mà nó đầy cái tấm thẻ này thì các bạn sẽ rút nó ra. Đó. Rút nó ra rồi và tiếp tục chúng ta lại móc tiếp thôi. Chúng ta lại tiếp tục và kéo nó lên. Đó, như vậy nha. Sau khi móc đến đây là đến cuối hàng, đến đây thì chúng ta sẽ sử dụng cái sợi dây này và chúng ta móc qua sợi dây đã móc kế bên nè. Đó, chúng ta kẹp qua, chúng ta kéo dây len qua. Tiếp tục thì chúng ta sẽ móc vào cái phần sợi dây kế bên này, chúng ta móc vào và tạo thành một mũi đơn. Tiếp tục thì các bạn sẽ móc vào cái sợi dây kế bên này và móc qua, tạo thành một mũi đơn tiếp theo. Tiếp tục chúng ta sẽ lặp lại, móc vào sợi dây kế bên này, kéo dây len qua và móc một mũi đơn, và cứ tiếp tục như vậy. Các bạn sẽ móc đến cuối hàng, mỗi một sợi dây chúng ta sẽ móc một mũi đơn vào để kết dính chúng lại với nhau. Sau khi móc đến đây thì chúng ta sẽ được một cái buộc tóc như thế này. Đây, nó phồng phồng nhìn rất là đáng yêu đúng không? Và bây giờ thì các bạn sẽ trượt mũi vào chân của mũi đơn đầu tiên và kết thúc hàng móc bằng một mũi trượt. Rồi chúng ta lên một bính để cho nó chắc chắn hơn và chúng ta sẽ cắt len. Rồi thì bây giờ thì chúng ta sẽ làm cái phần viền cho buộc tóc. Thì các bạn lưu ý là khi móc á, thì thường cái bông bơm này nó sẽ bị nằm ở dưới, nên là chúng ta sẽ móc cái phần bề trái nha, để cho nó lộn ngược cái bông bơm lại. Thì bây giờ mình sẽ đâm kim vào chân mũi nè, chúng ta đâm kim vào. Rồi chúng ta kéo len qua. Bơm bơm thì mình sẽ chập đôi hai sợi lại với nhau nha. Chúng ta sẽ tạo một nút thắt. Tiếp tục chúng ta sẽ móc một mũi đơn vào chân kế bên. Rồi chân tiếp theo chúng ta cũng sẽ móc một mũi đơn. Tiếp tục móc một mũi đơn. Và các bạn sẽ lặp lại các cái mũi đơn này cho đến hết hàng. Sau khi móc xong thì chúng ta cũng sẽ kết hàng bằng một mũi trượt vào chân của mũi đơn đầu tiên. Kéo vào, hơi khó một xíu. Wow! Sau khi móc xong thì các bạn sẽ được một chiếc buộc tóc rất là xinh xắn như thế này đây. Mình rất là yêu thích chiếc buộc tóc này. Không biết là các bạn cảm thấy thế nào? Nếu các bạn cũng yêu thích chiếc buộc tóc như mình thì hãy để cho mình xin một lượt comment bên dưới để mình biết rằng mình có đồng minh nha.
Và cảm ơn các bạn đã xem hết video của chúng mình. Và nếu các bạn yêu thích kênh của mình thì hãy cho mình xin một lượt like, đăng ký kênh và nhấn nút chuông thông báo để chúng ta còn có thể gặp nhau ở các video tiếp theo. Và bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn. Bye bye.